Chào mọi người có một cuối tuần vui vẻ chứ? Thật tốt, thật vui khi thấy các bạn trở lại đây. Chúng ta lại có một tuần bận rộn nữa. Theo lịch trình, ngày mai, Tổng thống Trump sẽ đến tiểu bang Florida xinh đẹp để tham dự lễ khánh thành trung tâm giam giữ người nhập cư bất hợp pháp tại sân bay chuyển tiếp Dade Collier Training. Cùng với Bộ trưởng Kristi Noem, Thống đốc Ron DeSantis, nghị sĩ Byron Donalds và các lãnh đạo tiểu bang, địa phương khác. Chúng tôi hy vọng sẽ gặp nhiều bạn ở đó. Cơ sở này nằm ở trung tâm vùng Everglades và sẽ được gọi không chính thức là Alligator Alcatraz. Nơi đây bị cô lập, chỉ có một đường vào và lối ra duy nhất là chuyến bay một chiều, bao quanh bởi động vật hoang dã nguy hiểm trên địa hình hiểm trở. Cơ sở có sức chứa 5.000 giường, dùng để giam giữ, xử lý và trục xuất những người nhập cư bất hợp pháp phạm tội một cách hiệu quả và tiết kiệm, nhằm hỗ trợ chiến dịch trục xuất quy mô lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Chúng ta đang sống trong một tuần lịch sử khi Tổng thống Trump liên tiếp giành chiến thắng thay mặt cho người dân Mỹ. Ông đã hành động quyết đoán, khôi phục hòa bình bằng sức mạnh, loại bỏ mối đe dọa từ năng lực hạt nhân của Iran và làm trung gian thành công cho lệnh ngừng bắn giữa Israel và Iran hiện vẫn đang có hiệu lực. Sau đó, Tổng thống đến Hà Lan và đạt được một chiến thắng lớn khác khi yêu cầu các nước đồng minh NATO cam kết chi 5% GDP cho quốc phòng. Nhờ chính sách năng lượng của ông, giá xăng mùa hè đang ở mức thấp nhất trong 4 năm qua, đúng dịp tuần lễ độc lập 4 tháng 7. Cùng với đó là sự bùng nổ kinh tế dưới thời Trump, thị trường chứng khoán tiếp tục tăng mạnh, chỉ số S&P 500 và Nasdaq đều đạt mức cao kỷ lục. Và về điểm này, xin trích nguyên văn bức thư Tổng thống gửi cho Chủ tịch Fed Jerome Powell. Tổng thống nhiều lần khẳng định kinh tế Mỹ đang phát triển vượt bậc. Mặc dù có nhiều nhà phân tích dự đoán tiêu cực, thực tế đã chứng minh ngược lại. Quy định được bãi bỏ hàng loạt, lạm phát giảm rõ rệt so với thời kỳ chi tiêu bừa bãi của chính quyền trước. Tổng thống Trump là một doanh nhân, ông biết rõ mình đang làm gì. Ông sở hữu công thức kinh tế đã chứng minh hiệu quả trong nhiệm kỳ đầu và tiếp tục phát huy tác dụng. Vấn đề còn lại duy nhất là lãi suất quá cao đối với người dân Mỹ. Họ muốn vay vốn với lãi suất thấp, điều hoàn toàn khả thi. Do đó, hôm nay, Tổng thống đã gửi ghi chú chính thức tới Chủ tịch Fed. Nếu các bạn nhìn vào biểu đồ này, biểu đồ thể hiện mức lãi suất của nhiều quốc gia trên thế giới. Dẫn đầu là Thụy Sĩ, họ chỉ phải trả 1/4 lãi suất. Các nước như Campuchia, Nhật Bản, Đan Mạch, Thái Lan, Botswana, Barbados, Đài Loan, Bulgaria, Cuba, Thụy Điển, Maroc, Cabo Verde, Hàn Quốc, Algeria, Canada, Albania, Libya, Malaysia, Trung Quốc, New Zealand, Trinidad và Tobago, Cộng hòa Séc, Bolivia, Úc, Costa Rica, Bahamas, Kuwait, Papua New Guinea, Bosnia, Vương quốc Anh và UAE đều đang trả lãi suất thấp hơn Hoa Kỳ, một trong những nền kinh tế mạnh và sôi động nhất thế giới. Tổng thống Trump đã gửi một ghi chú đến Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Jerome Powell với nội dung: Jerome, như thường lệ, ông vẫn quá muộn. Ông đã khiến Hoa Kỳ thiệt hại một khoản tiền lớn và vẫn đang tiếp tục làm vậy. Ông nên hạ lãi suất nhiều hơn. Hàng trăm tỷ đô la đang bị mất đi mà không hề có lạm phát. Và Tổng thống đã đúng, nhờ các chính sách của ông, lạm phát đang ở mức thấp kỷ lục. Chính quyền sẽ tiếp tục giảm chi phí sinh hoạt cho người dân Mỹ, tiếp tục bãi bỏ quy định không cần thiết và nỗ lực thông qua một đạo luật lớn, đợt cắt giảm thuế lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Đây là ưu tiên hàng đầu của Tổng thống. Cả Nhà Trắng và Tổng thống Trump đã làm việc không ngừng với các nhà lập pháp suốt cả tuần để thúc đẩy việc thông qua dự luật. Phản ứng này cũng cho thấy sự khác biệt rõ ràng giữa Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ trong năm 2025. Trong khi Đảng Cộng Hòa đang nỗ lực đấu tranh cho tầng lớp trung lưu và lao động, những người đã bầu lại Tổng thống Trump, thì Đảng Dân Chủ lại đẩy mạnh các chính sách cực đoan. Hãy nhìn vào ứng cử viên thị trưởng New York của họ, Zohran Mamdani, một người theo chủ nghĩa xã hội dân chủ, thực chất là cộng sản, công khai kêu gọi giải tán cảnh sát, phát động chủ nghĩa bài Do Thái, ca ngợi các nhóm ủng hộ Hamas, muốn xóa bỏ Israel và cho rằng người Mỹ giàu có không nên tồn tại. Đây là những phát ngôn mới nhất của ông ta cuối tuần qua. Ngược lại, dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump,
Đảng Cộng Hòa đang phát động một cuộc cách mạng dựa trên tư duy thực tế. Dự luật thuế mới không chỉ mang lại mức cắt giảm thuế lớn nhất cho tầng lớp trung lưu và lao động trong lịch sử, mà còn tài trợ khoản đầu tư lớn nhất từ trước đến nay vào an ninh biên giới, đủ để đảo ngược cuộc xâm nhập biên giới do chính sách của Biden gây ra. Tuy nhiên, mọi đảng viên Dân Chủ đều phản đối điều đó, phản đối việc bảo vệ biên giới và trục xuất hàng triệu người nhập cư bất hợp pháp phạm tội. Dự luật One Big Beautiful Bill cũng nhằm củng cố và bảo vệ quyền lợi của chương trình Medicaid, bất chấp những gì đảng Dân Chủ tuyên bố. Dự luật đảm bảo quyền lợi cho những công dân Mỹ đủ điều kiện như phụ nữ mang thai, trẻ em, người cao tuổi và người khuyết tật bằng cách loại bỏ tình trạng lãng phí, gian lận và lạm dụng. Đây là những vấn đề đang đe dọa phá hoại chương trình, vốn dành cho những người dễ bị tổn thương nhất trong xã hội. Tuy nhiên, mọi đảng viên Dân Chủ trong Quốc hội đều phản đối việc chấm dứt tình trạng lãng phí và gian lận, trong đó có việc chặn 1,4 triệu người nhập cư bất hợp pháp đang nhận những quyền lợi không chính đáng, lẽ ra phải thuộc về những công dân Mỹ đóng thuế. Rõ ràng, đảng Dân Chủ tại Quốc hội quan tâm đến việc bảo vệ người nhập cư bất hợp pháp hơn là bảo vệ những người dân Mỹ chăm chỉ. Dự luật lớn và đẹp đẽ này cũng sẽ tái thiết quân đội, tăng cường khả năng phòng thủ quốc gia bằng cách đầu tư vào hệ thống phòng thủ tên lửa tiên tiến mang tên mái vòm vàng để ứng phó với các mối đe dọa mới nổi. Và như chúng ta đều biết, một khi được thông qua, dự luật này sẽ khiến việc cắt giảm thuế dưới thời Tổng thống Trump trở nên vĩnh viễn. Nhà Trắng và Tổng thống kiên quyết đạo luật phải được Quốc hội thông qua và nhanh chóng trình lên bàn làm việc của ông. Đảng Cộng Hòa cần đoàn kết và quyết tâm trong chặng đường cuối cùng, và chúng tôi tin tưởng họ sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang phần trả lời câu hỏi. John Frederick hiện đang có mặt ở chiếc ghế truyền thông mới. Cảm ơn John vì đã có mặt hôm nay. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng câu hỏi của anh. Cảm ơn Caroline. Trước tiên, chúng ta hãy cùng xem xét dự luật lớn và đẹp đẽ. Có vẻ như bây giờ, chính quyền đã nắm ít nhất 50 phiếu bầu tại Thượng viện, dù sẽ có một số sửa đổi. Vậy mức độ tự tin của Tổng thống trong việc đạt được 218 phiếu tại Hạ viện vào cuối tuần này để có thể ký thông qua vào thứ Sáu là bao nhiêu? Vâng, như tất cả chúng ta đều biết, và Tổng thống cũng rất rõ điều đó, dự luật này không chỉ cần được Thượng viện thông qua, mà còn cần sự ủng hộ đầy đủ từ Hạ viện. Chúng tôi cần toàn thể Đảng Cộng Hòa đoàn kết và ủng hộ dự luật. Và chúng tôi hy vọng và tin tưởng rằng họ sẽ làm được. Tổng thống đang làm việc chặt chẽ với lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện, ông Thune, và với Chủ tịch Hạ viện, ông Mike Johnson. Cả hai đã đến Nhà Trắng sáng nay để gặp Tổng thống. Tôi có một câu hỏi tiếp theo. Cô đã nhắc đến Jerome Powell và ghi chú mà Tổng thống vừa gửi cho ông ấy. Có nhiều ý kiến cho rằng ông Powell đã bị chính trị hóa theo nhiều cách. Tổng thống vốn không ngần ngại hành động theo điều ông tin tưởng. Vậy tại sao không sa thải Jerome Powell và bổ nhiệm một người sẵn sàng hạ lãi suất? Tại sao phải chờ đợi? Đó là một câu hỏi hay, và tôi nghĩ bạn nên hỏi trực tiếp Tổng thống vì đây là quyết định thuộc thẩm quyền của ông ấy. Tuy nhiên, bạn đã đúng khi chỉ ra mức độ chính trị hóa ngày càng tăng tại Cục Dự trữ Liên bang, điều rất đáng tiếc cho đất nước này. Jerome Powell đã nhiều lần cắt giảm lãi suất trước kỳ bầu cử khi Biden còn ngồi trong phòng bầu dục. Nhưng giờ khi nền kinh tế đang hồi phục mạnh mẽ hơn nhiều, ông ấy lại từ chối làm điều đó. Không có lời giải thích hợp lý nào cả, và Tổng thống hoàn toàn đúng khi kêu gọi sự chú ý đến vấn đề này. Mời Kelly. Cảm ơn Caroline. Về vấn đề Iran, Tổng thống gần đây đăng trên mạng xã hội cho biết ông thậm chí không còn nói chuyện với họ nữa. Nhưng khi ở hội nghị NATO, ông lại nói rằng ông kỳ vọng Mỹ và Iran sẽ bắt đầu đàm phán sớm nhất là trong tuần này, thậm chí có thể hướng đến một thỏa thuận bằng văn bản. Sau đó đến giờ ông lại nói không có đối thoại. Sự thay đổi này nghĩa là sao? Như tôi đã chia sẻ với các bạn trong buổi họp báo tuần trước, chính quyền, cụ thể là đặc phái viên Steve Witkoff, vẫn đang duy trì liên lạc cả trực tiếp lẫn gián tiếp với phía Iran. Quá trình trao đổi đó vẫn tiếp tục. Tổng thống chỉ đơn giản chỉ ra rằng bản thân ông chưa có cuộc nói chuyện trực tiếp nào với phía Iran, điều mà tuyên bố của ông hoàn toàn phản ánh chính xác. Mời Peter. Cảm ơn Caroline. Tổng thống Trump có muốn loại bỏ Zoran Mamdani không? Tôi chưa nghe Tổng thống dùng từ như vậy, nhưng chắc chắn là ông không muốn người đó được bầu. Tôi vừa nói chuyện với ông ấy về vấn đề này, về các chính sách cấp tiến mà ông Mamdani đưa ra, những chính sách mà Tổng thống tin rằng sẽ hoàn toàn hủy hoại thành phố New York, một nơi mà ông rất yêu quý. Có một nghị sĩ tên là Annie Ogles đã đề nghị Tổng trưởng lý Bondi xem xét khả năng tước quốc tịch của ông Mamdani, với lý do ông ấy có thể đã trình bày sai sự thật hoặc che giấu việc hỗ trợ vật chất cho chủ nghĩa khủng bố dựa trên lời bài hát rap ông ấy viết năm 2017. Tổng thống Trump có nghĩ đây là phương án xử lý xứng đáng cho quyền hạn của Tổng trưởng lý không?
Tôi sẽ để Tổng thống tự phát biểu về điều đó. Cá nhân tôi chưa thấy những tuyên bố cụ thể. Nhưng nếu điều đó là đúng, thì rõ ràng đây là một vấn đề nghiêm trọng cần được điều tra. Tổng thống nói rằng ông vừa trao đổi với ông Mamdani. Nếu ông Mamdani được bầu làm thị trưởng New York, Tổng thống có thể hình dung sẽ làm việc cùng ông ấy thế nào. Ông Mamdani đã được hỏi 3 lần trong chương trình Meet the Press cuối tuần này về việc có lên án cụm từ Intifada toàn cầu, nghĩa là lên án phong trào nổi dậy Palestine hay không, và ông ấy đã không trả lời vấn đề này. Hãy nhìn xem, Tổng thống Trump luôn sẵn sàng làm việc với mọi người, với các thống đốc dân chủ, các nghị sĩ trung lập, thậm chí cả những người thuộc phe cực tả. Ông làm việc với đảng Cộng hòa, với cả những người trung lập, vì ông muốn làm điều đúng đắn cho nước Mỹ. Nhưng cũng phải có giới hạn. Nếu một người phản đối toàn bộ những giá trị làm nên nước Mỹ vĩ đại, như luật pháp và trật tự, thuế suất thấp, đạo đức làm việc và quyền tự lập, thì việc hợp tác sẽ trở nên rất khó khăn. Và theo như tôi hiểu, ông Mamdani phản đối tất cả những điều đó. Vì vậy, tôi nghĩ Tổng thống sẽ rất khó làm việc với một người như vậy nếu ông ta được bầu. Bạn sẽ còn nghe thêm từ Tổng thống về vấn đề này, nhưng hy vọng rằng cử tri New York sẽ đưa ra một lựa chọn sáng suốt. Cảm ơn Caroline. Về một vấn đề khác, hôm thứ Sáu tuần trước, Tổng thống nói rằng ông hy vọng sẽ đạt được thỏa thuận về Gaza trong tuần tới. Bạn có thể cho chúng tôi biết thêm về tiến triển hiện tại hoặc về bất kỳ cuộc đàm phán nào giữa Nhà Trắng và phía Israel liên quan đến vấn đề đó không? Tôi biết rằng ông John Dermer đang có mặt tại Washington tuần này để gặp gỡ các quan chức cấp cao của Nhà Trắng. Tôi cũng biết rằng chính quyền vẫn đang duy trì liên lạc thường xuyên với giới lãnh đạo Israel. Tổng thống Trump cũng liên tục trao đổi trực tiếp với Thủ tướng Netanyahu. Từ khi nhậm chức, chấm dứt cuộc chiến ở Gaza đã luôn là một trong những ưu tiên hàng đầu của Tổng thống. Chính nhờ sự lãnh đạo của ông mà viện trợ nhân đạo mới được đưa vào khu vực. Tổng thống thực sự đau lòng khi chứng kiến những hình ảnh từ cả Israel và Gaza, và ông mong muốn cuộc chiến này sớm kết thúc. Tổng thống muốn cứu mạng người, và ưu tiên hàng đầu của ông vẫn là đưa tất cả các con tin từ Gaza trở về. Như các bạn đã biết, nhờ nỗ lực không biết mệt mỏi của ông, nhiều con tin, bao gồm toàn bộ các con tin người Mỹ, đã được thả. Tổng thống muốn cả hai điều, cứu người và hồi hương con tin, và chúng tôi đang tiếp tục làm tất cả những gì có thể để đạt được mục tiêu đó. Cảm ơn Caroline. Nhà Trắng phản ứng thế nào trước lời chỉ trích của Thượng nghị sĩ Tillis tại Thượng viện ngày hôm qua, khi ông nói rằng việc thông qua dự luật lớn và đẹp đẽ này sẽ là hành động phản bội lời hứa bảo vệ Medicaid của Tổng thống Trump? Vâng, ông ấy hoàn toàn sai. Tổng thống và phần lớn các thành viên đảng Cộng hòa ủng hộ dự luật này là đúng. Dự luật bảo vệ Medicaid như tôi đã trình bày, dành cho những người thực sự cần thiết, người nghèo, phụ nữ mang thai, trẻ em, người bệnh không thể làm việc. Điều đó đồng nghĩa với việc đảm bảo những người Mỹ khỏe mạnh có thể làm việc 20 giờ một tuần thì thực sự phải làm việc. Bằng cách đó, chúng ta sẽ bảo vệ chương trình cho những người cần nó, đồng thời loại bỏ lãng phí, gian lận và lạm dụng, cũng như chấm dứt quyền lợi cho 1,4 triệu người nhập cư bất hợp pháp. Đây chính là cách bảo vệ Medicaid, chứ không phải phản bội dự luật. Nhưng lời chỉ trích đến từ một thượng nghị sĩ Cộng hòa, liệu điều đó có làm dấy lên lo ngại cho rằng dự luật sẽ khó được thông qua? Không, không phải vậy. Chúng tôi vẫn tin tưởng dự luật này sẽ sớm được thông qua. Mời Stephen. Cảm ơn Caroline. Tôi có 2 câu hỏi về cuộc đua chức thị trưởng New York. Thứ nhất, Tổng thống có dự định đưa ra đảm bảo chứng thực nào không? Và thứ hai, về Jerome Powell. Rõ ràng mọi sự chú ý đang đổ dồn vào lãi suất, nhưng hôm nay lại nổ ra một tranh cãi mới. Đồng nghiệp của tôi báo cáo, ông Powell có thể đang phải đối mặt với cáo buộc nói dối Quốc hội, một tội nghiêm trọng liên quan đến các chi tiết xa xỉ trong dự án cải tạo trị giá 2,5 tỷ đô la của Fed. Thượng nghị sĩ Loomis đã kêu gọi điều tra. Nhà Trắng có ủng hộ việc điều tra này không? Và nếu các cáo buộc là vô căn cứ, liệu những người khởi xướng có bị trừng phạt không? Tôi sẽ cần phải xem xét cụ thể những cáo buộc đó trước khi đưa ra bất kỳ phản hồi chính thức nào. Tôi sẽ trình vấn đề lên Tổng thống để ông tự đưa ra quyết định. Còn về câu hỏi đầu tiên liên quan đến cuộc đua chức thị trưởng New York, Tổng thống đã được hỏi điều này hôm qua bởi Maria Bartiromo. Ông ấy đã từ chối đưa ra lời chứng thực vào thời điểm đó. Vì vậy, bạn sẽ không nhận được tuyên bố nào từ tôi ở buổi phát biểu này, trừ khi Tổng thống chỉ định tôi làm vậy. Philip, mời bạn tiếp theo. Được rồi, tôi sẽ quay lại với bạn sau. Tổng thống nói rằng ông đang xem xét tạm dừng thực thi luật nhập cư đối với một số ngành nghề nhất định. Tôi muốn hỏi ông ấy xác định ngành nào xứng đáng được miễn trừ. Ông ấy có nhắc đến nông dân, vậy còn công nhân xây dựng thì sao? Chẳng phải ở đây nên có một tiêu chuẩn rõ ràng hay sao? Tôi hiện chưa có thông tin chi tiết cụ thể để chia sẻ với bạn. Tuy nhiên, tôi có thể nói rằng
Nhà Trắng đang phối hợp hàng ngày với Bộ Nông nghiệp và Bộ An ninh Nội địa trong các vấn đề liên quan đến lực lượng lao động, thực thi pháp luật và đặc biệt là lực lượng thực thi pháp luật tại nơi làm việc. Trọng tâm của Tổng thống cũng như của toàn bộ chính quyền vẫn là loại bỏ các mối đe dọa an toàn công cộng ra khỏi đường phố và trục xuất càng nhiều tội phạm nhập cư bất hợp pháp càng tốt, đặc biệt là những đối tượng bạo lực mà chúng ta biết vẫn còn ở đây do chính quyền trước để lại. Đó là ưu tiên chính và là mục tiêu trọng yếu. Tổng thống từng cắt giảm ngân sách của Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia. Giờ Thượng nghị sĩ Tom Cotton đưa ra một dự luật mới, cắt giảm thêm 60% ngân sách của cơ quan này. Tổng thống phản ứng thế nào với đề xuất đó? Ông có ủng hộ không? Tôi chưa rõ liệu Tổng thống đã được thông báo về dự luật đó chưa, nhưng nếu có thông tin phản hồi từ ông ấy, tôi sẽ sớm cập nhật lại với các bạn. Mời tiếp tục. Cảm ơn Caroline. Cô từng đề cập đến các loài động vật hoang dã nguy hiểm quanh nhà tù Alligator Alcatraz. Đây có phải là một yếu tố thiết kế có chủ đích không? Và tại sao Tổng thống lại thúc đẩy thông qua một dự luật lớn như vậy, trong bối cảnh Thượng viện còn rất chia rẽ? Ngoài ra, cô phản hồi thế nào về ước tính của CBO cho rằng sẽ có thêm khoảng 11 triệu người không có bảo hiểm? Vâng, hãy xem xét thế này. Khi bạn giam giữ những kẻ giết người, hiếp dâm và tội phạm bạo lực nhập cư bất hợp pháp trong một cơ sở được bao quanh bởi cá sấu, tôi nghĩ điều đó có tác dụng ngăn cản đáng kể đối với những ai có ý định vượt ngục. Chúng tôi biết đã từng có trường hợp tội phạm nhập cư trốn thoát khỏi các cơ sở giam giữ khác, ví dụ như ở New Jersey gần đây. Vì thế, chúng tôi muốn bảo vệ người dân Mỹ bằng cách đảm bảo những kẻ nguy hiểm này bị giam giữ an toàn và hiệu quả nhất có thể. Về việc Tổng thống đến thăm cơ sở đó, điều đó làm nổi bật nhu cầu cấp thiết phải thông qua một dự luật lớn. Chúng ta cần thêm các trung tâm giam giữ trên khắp cả nước. Chính quyền trước đã để gần 20 triệu người nhập cư bất hợp pháp vào nước Mỹ. Giờ đây, chính quyền này đang tập trung bắt giữ và giam giữ họ. Tuy nhiên, chúng ta chỉ có 7.000 nhân viên ICE làm nhiệm vụ này trong nước, con số quá nhỏ với quy mô vấn đề. Vì vậy, chúng ta cần thêm nguồn lực, và đó chính là lý do vì sao chúng ta cần thông qua dự luật. Mời các bạn tiếp tục. Cảm ơn. Cô có thể chia sẻ một số thông tin chi tiết về thỏa thuận thương mại với Trung Quốc không? Hoa Kỳ có đồng ý nới lỏng một số hạn chế xuất khẩu công nghệ. Chắc chắn, thông điệp cuối cùng đã được thống nhất tại cả Geneva và London. Sau đó, thỏa thuận đã được ký kết vào tuần trước. Chúng tôi có thể cung cấp cho bạn văn bản cuối cùng của thỏa thuận nếu bạn cần. Mời tiếp tục. Cảm ơn Caroline. Tôi là Jay Powell. Câu hỏi của tôi về Jerome Powell. Tổng thống đã có danh sách rút gọn những người ông muốn chọn làm người kế nhiệm chưa? Và liệu ông có định đưa ra đề cử sớm nhất vào mùa hè này không? Tôi sẽ không đi trước Tổng thống trong bất kỳ thông báo nào về việc kế nhiệm ông Powell. Vậy Tổng thống có thích Scott Bessent cho vị trí đó không? Một lần nữa, tôi sẽ không phát biểu thay Tổng thống về điều đó. Chuyển sang vấn đề TikTok. Hôm qua, Tổng thống nói rằng ông đã có người mua, nhưng câu hỏi là, ông ấy có người bán chưa? Có dấu hiệu nào từ phía chính phủ Trung Quốc cho thấy họ đã đồng ý bán TikTok cho Hoa Kỳ chưa? Điều tôi có thể nói là các cuộc thảo luận liên quan đến việc bán TikTok đang diễn ra ở cấp cao nhất và sẽ tiếp tục. Như mọi người biết, chúng tôi hiện có thêm thời hạn 90 ngày để đàm phán. Mục tiêu là đảm bảo TikTok có thể tiếp tục phục vụ người dân Mỹ, trong khi vẫn bảo vệ quyền riêng tư và an toàn của họ. Đó là ưu tiên hàng đầu của Tổng thống. Cảm ơn Caroline. Tổng thống đã liên tục đăng bài kêu gọi đạt được thỏa thuận ở Gaza trong vòng 2 ngày. Ai đang cản trở thỏa thuận này? Và một điều nữa, khi ông ấy đăng bài về phiên tòa xét xử Thủ tướng Netanyahu, ông ấy cũng nói rằng nó đang ảnh hưởng đến các cuộc đàm phán về Iran và Gaza. Tổng thống có ý gì khi nói như vậy? Về phần thứ hai trong câu hỏi của bạn, Tổng thống đang đề cập đến việc phiên tòa xét xử Thủ tướng Israel đang gây trở ngại cả về mặt vật lý lẫn hậu cần. Thủ tướng Netanyahu lẽ ra phải ra tòa vào tuần trước, trong khi ông đang nỗ lực đàm phán thỏa thuận hòa bình và đưa con tin ra khỏi khu vực chiến sự. Tôi nghĩ Tổng thống chỉ đang bày tỏ sự đồng cảm với Thủ tướng Netanyahu với những gì ông ấy đang phải trải qua trong hệ thống tư pháp của Israel. Tổng thống Trump hiểu rõ điều đó rất rõ. Ông cũng từng là nạn nhân của một hệ thống tư pháp tìm cách bỏ tù ông, như tất cả các bạn đều đã đưa tin. Nhưng Tổng thống Trump đã vượt qua được, và đó là lý do tại sao ông ấy trở lại phòng bầu dục. Và Tổng thống tin rằng Thủ tướng Benjamin Netanyahu là một nhà lãnh đạo vĩ đại của người dân Israel. Ông đã làm việc chặt chẽ với Thủ tướng để chấm dứt cuộc chiến kéo dài 12 ngày và loại bỏ cơ sở hạt nhân của Iran. Một mối đe dọa nghiêm trọng không chỉ với Israel mà còn với Hoa Kỳ và phần còn lại của thế giới. Tổng thống tin rằng Thủ tướng Netanyahu xứng đáng được tuyên dương vì điều đó.
Cảm ơn Caroline. Về dự luật lớn, có một sửa đổi nhằm hạn chế việc mở rộng Medicaid theo đạo luật chăm sóc giá cả phải chăng? Tổng thống có ủng hộ sửa đổi đó không? Tổng thống muốn dự luật toàn diện này được thông qua. Mời Meredith. Cảm ơn Caroline. Về vấn đề thương mại, hạn chót ngày 9 tháng 7 đang đến gần. Bộ trưởng Tài chính nói ông mong đợi sẽ hoàn tất các thỏa thuận vào ngày lao động. Nhưng hôm qua, Tổng thống Trump nói rằng ông không nghĩ điều đó là cần thiết khi được hỏi về khả năng gia hạn. Vậy Tổng thống có loại trừ hoàn toàn việc gia hạn thương mại, kể cả với các quốc gia đang đàm phán thiện chí hay không? Vâng, bạn đã nghe điều đó trực tiếp từ Tổng thống. Ông nói rõ rằng ông không nghĩ việc gia hạn là cần thiết, và nếu các quốc gia không ngồi vào bàn đàm phán một cách thiện chí, Tổng thống sẽ áp dụng mức thuế cứng rắn hơn. Ông sẽ họp với nhóm thương mại trong tuần này để tiếp tục xử lý vấn đề đó. Mời Mary. Cảm ơn Caroline. Tôi vừa xem một phân đoạn trên CNN về một ứng dụng mới có tên là IceBlock. Dường như ứng dụng này cho phép người dùng biết vị trí của các đặc vụ ICE trong bối cảnh đang có các vụ tấn công. Một ứng dụng cho phép biết vị trí của nhân viên ICE sao? Đúng vậy, trong lúc các cuộc tấn công nhắm vào nhân viên ICE đã tăng 500%, cô có thể bình luận về điều đó không? Và tại sao CNN lại quảng bá ứng dụng như vậy? Đó là một câu hỏi rất quan trọng. Tôi sẽ cần xem lại đoạn clip. Nhưng nếu đúng như bạn mô tả thì rõ ràng đây là hành vi kích động bạo lực chống lại các sĩ quan ICE, những người đang làm công việc bảo vệ cộng đồng. Việc bạo lực nhắm vào lực lượng thực thi pháp luật đã tăng đến 500% là điều không thể chấp nhận được. Chúng ta, với tư cách là người Mỹ, bao gồm các nhà báo tại CNN, những người sống ở các thành phố đang phải đối mặt với tình trạng nhập cư trái phép mà chính quyền trước đã cho phép, nên biết ơn những nhân viên ICE đang mạo hiểm để giữ an toàn cho đất nước. Chúng tôi sẽ xem xét đoạn clip, nhưng chắc chắn một điều, không có gì biện minh cho việc một mạng truyền thông lớn lại quảng bá ứng dụng cổ suý bạo lực chống lại lực lượng thực thi pháp luật. Mời Sabi. Tôi chỉ muốn làm rõ về sửa đổi của Thượng nghị sĩ Rick. Có vẻ như Tổng thống không quan tâm liệu sửa đổi đó có được đính kèm hay không. Điều đó có chính xác không? Tôi sẽ không đi sâu vào chi tiết các cuộc thảo luận đang diễn ra, nhưng Tổng thống muốn các thượng nghị sĩ nhanh chóng đạt được đồng thuận để đưa dự luật trở lại Nhà Trắng càng sớm càng tốt và đảm bảo rằng đây là một văn bản có thể được Hạ viện thông qua. Rõ ràng đang có sự trao đổi qua lại giữa cả hai viện quốc hội, và đó là lý do Thượng nghị sĩ Thune cùng Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson đang phối hợp chặt chẽ với Tổng thống trong từng bước đi. Mời bạn phía sau, News Nation, mời bạn tiếp tục. Cảm ơn Caroline. Về thỏa thuận thương mại với Ấn Độ, tuần trước Tổng thống nói rằng thỏa thuận đã hoàn tất và có thể được ký kết sớm. Hiện tại còn rào cản nào không? Và Tổng thống đánh giá thế nào về vai trò cũng như ảnh hưởng của Trung Quốc tại khu vực Ấn Độ Dương? Vâng, Tổng thống đã nói tuần trước, tôi vừa trao đổi với Bộ trưởng Thương mại. Ông ấy đang họp với Tổng thống tại phòng bầu dục để hoàn tất các chi tiết cuối cùng của thỏa thuận này. Mọi người sẽ sớm nghe được thông tin chính thức từ Tổng thống và nhóm thương mại của ông ấy. Còn về Trung Quốc, phản ứng với Trung Quốc trong trường hợp này thế nào? Về Ấn Độ và Trung Quốc, Tổng thống luôn xem Ấn Độ là một đồng minh chiến lược quan trọng ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Ông có mối quan hệ hợp tác tốt đẹp với Thủ tướng Modi và cam kết sẽ tiếp tục củng cố mối quan hệ này trong bối cảnh cạnh tranh với Trung Quốc. Về dự luật hòa giải, Thượng nghị sĩ Tillis hôm qua ám chỉ Tổng thống Trump đang nhận lời khuyên sai lệch về tác động của dự luật, đặc biệt là về nguy cơ các bệnh viện vùng nông thôn phải đóng cửa, ảnh hưởng đến hàng triệu người nhận Medicaid. Tổng thống có biết đến các phân tích này không? Vâng, và tuyên bố đó hoàn toàn sai sự thật. Các bệnh viện vùng nông thôn chỉ chiếm khoảng 7% tổng chi tiêu Medicaid. Điều đó cho thấy họ không phải là đối tượng hưởng lợi từ tình trạng lãng phí, gian lận và lạm dụng gia tăng dưới thời chính quyền Biden. Dự luật này sẽ giúp củng cố Medicaid, bảo vệ quyền lợi cho những người dân Mỹ thực sự cần sự hỗ trợ, ví dụ như người lao động, người cao tuổi, phụ nữ mang thai và trẻ em. Đó chính là lý do vì sao Tổng thống muốn đạo luật này được thông qua càng sớm càng tốt. Tổng thống đã đăng bài phản bác trên mạng xã hội để làm rõ quan điểm. Sau đó, Thượng nghị sĩ Tillis tuyên bố sẽ không tái tranh cử. Vì vậy, chúng tôi coi sự việc đó đã khép lại. Và giờ Nhà Trắng tập trung hoàn toàn vào việc đưa dự luật này đến bàn làm việc của Tổng thống để ông ký thành luật. Cứ tiếp tục đi, xin mời bạn. Tôi có câu hỏi về Syria. Chính phủ Syria vừa tuyên bố sẵn sàng tham gia Hiệp định Abraham. Hiện có bất kỳ cuộc thảo luận nào giữa Syria và Israel nhằm đạt được một thỏa thuận an ninh không? Và câu hỏi thứ hai, mục tiêu cuối cùng của việc đàm phán với Iran là gì?
Tổng thống chỉ tập trung vào chương trình hạt nhân hay các còn vấn đề nào khác như tên lửa đạn đạo, các lực lượng ủy nhiệm hay thậm chí là thương mại với Iran. Về các cuộc thảo luận giữa Syria và Israel, bạn sẽ cần liên hệ trực tiếp với chính phủ hai nước. Tôi không thể bình luận thay cho họ. Tuy nhiên, tôi có thể xác nhận rằng chiều nay, Tổng thống sẽ ký một sắc lệnh hành pháp nhằm chấm dứt một phần chương trình trừng phạt của Hoa Kỳ đối với Syria. Đây là bước đi nhằm hỗ trợ tiến trình hòa bình, khuyến khích ổn định trong khu vực. Sắc lệnh sẽ gỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế đối với quốc gia Syria, nhưng vẫn giữ nguyên các biện pháp trừng phạt đối với cựu Tổng thống Assad, các cộng sự, những người vi phạm nhân quyền, buôn ma túy, sử dụng vũ khí hóa học, cũng như các nhóm như ISIS và các lực lượng ủy nhiệm của Iran. Tổng thống đã gặp Tổng thống mới của Syria trong chuyến thăm Trung Đông gần đây và cam kết hỗ trợ một Syria thống nhất, ổn định và hòa bình, cam kết mà hiện nay ông đang thực hiện. When we were in the Middle East, as you know, and so this is another promise made and promise kept by this president to promote peace and stability in the region. Tôi xin hỏi thêm về một vấn đề khác. Vài ngày sau khi Tổng thống Trump tuyên bố tạm hoãn đàm phán thương mại với Canada, chính phủ Canada đã thông báo họ sẽ bãi bỏ thuế dịch vụ kỹ thuật số áp dụng với các công ty công nghệ Mỹ. Cô có thể chia sẻ phản ứng của Tổng thống về quyết định này không? Và cô có thể nói thêm về cuộc gọi của Tổng thống với Thủ tướng Carney cuối tuần qua. Làm sao Tổng thống có thể khiến cho Canada lùi bước và điều này có tác động thế nào đến các công ty công nghệ Mỹ? Rất đơn giản, Thủ tướng Carney đã nhượng bộ Tổng thống Trump. Tổng thống Trump là một nhà đàm phán mạnh mẽ. Ông biết cách bảo vệ lợi ích kinh tế Mỹ, đặc biệt là với các công ty công nghệ hàng đầu thế giới. Canada đã sai lầm khi dự định áp dụng loại thuế gây tổn hại đến các doanh nghiệp công nghệ và người lao động Mỹ. Tổng thống đã nêu rõ lập trường của mình trong cuộc trao đổi trực tiếp với Thủ tướng Carney vào tối qua. Thủ tướng đã gọi cho Tổng thống để thông báo Canada sẽ rút lại kế hoạch áp thuế. Đây là một chiến thắng lớn cho ngành công nghệ và người lao động Mỹ. Về Harvard, nếu cô không phiền, hôm nay chính quyền đã chính thức cáo buộc Harvard vi phạm luật dân quyền khi không làm đủ để chống lại chủ nghĩa bài Do Thái. Tổng thống trước đây từng nói rằng có thể sẽ đạt được thỏa thuận với Harvard trong vài ngày tới. Cô có cập nhật gì về thời gian hay tiến triển của cuộc đàm phán không? Và liệu Harvard có cần thêm áp lực để nghiêm túc hành động? Như bạn biết, sáng nay đã có một lá thư chính thức được gửi trực tiếp đến Harvard. Các cuộc đàm phán đang diễn ra sau cánh cửa đóng kín, nên tôi sẽ không bình luận cụ thể. Tuy nhiên, tôi muốn chia sẻ bối cảnh quan trọng sau lá thư này. Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh đã tiến hành một cuộc điều tra kỹ lưỡng và kết luận rằng Harvard đã vi phạm nghiêm trọng mục 6 của đạo luật dân quyền, vốn cấm phân biệt đối xử dựa trên chủng tộc, màu da và quốc tịch. Cuộc điều tra phát hiện 1/4 sinh viên Do Thái tại Harvard cảm thấy không an toàn về mặt thể chất. Nhiều người bị khạc nhổ, tấn công, phải giấu trang phục hay danh tính của mình vì lo sợ bị tẩy chay. Ngoài ra, khuôn viên Harvard bị phá hoại bởi các biểu tượng bài Do Thái, như hình ảnh ngôi sao David kèm biểu tượng đô la, hay lá cờ Israel bị gắn chéo với biểu tượng phát xít. Các cuộc biểu tình tại trường đã vi phạm quy tắc ứng xử với những khẩu hiệu kích động bạo lực, kêu gọi bài trừ sinh viên Do Thái và Israel. Vì lý do đó, chính quyền đã xác định Harvard vi phạm luật liên bang và cảnh báo khả năng cắt nguồn tài trợ liên bang. Nếu vi phạm luật, bạn sẽ không được nhận tiền thuế liên bang. Bây giờ trách nhiệm thuộc về Harvard. Về Tổng thống Pháp Macron, hôm nay ông ấy nói rằng các mức thuế quan do các nước mạnh áp đặt thường là một hình thức tống tiền và chỉ trích các biện pháp này gây tổn hại cho các quốc gia đang phát triển. Mặc dù ông ấy không nhắc đích danh Mỹ, nhưng rõ ràng ông đang ám chỉ Hoa Kỳ. Tổng thống có biết về những bình luận đó và có phản ứng gì không? Tôi nghĩ Tổng thống và Nhà Trắng chắc chắn phản đối cách mô tả đó của Thủ tướng Macron. Tổng thống luôn ưu tiên bảo vệ lợi ích kinh tế của người dân Mỹ và các chính sách thương mại của ông, bao gồm cả thuế quan, là một phần của chiến lược hợp pháp và cần thiết để đảm bảo công bằng trong thương mại toàn cầu. Thuế quan là một công cụ hiệu quả mà Tổng thống đang sử dụng để khôi phục tầng lớp trung lưu và ngành sản xuất, vốn là xương sống của nền kinh tế Mỹ, nhưng đã bị suy yếu bởi những chính trị gia theo chủ nghĩa toàn cầu hóa, những người sẵn sàng nhượng bộ nước ngoài thay vì đứng lên vì người lao động Mỹ. Đó là lý do vì sao Tổng thống đang sử dụng thẩm quyền của mình để áp thuế quan
tiếp tục đàm phán và làm những gì đúng đắn cho nước Mỹ. Các quốc gia châu Âu và phần còn lại của thế giới có thể chưa quen với điều này, nhưng Tổng thống Trump đã trở lại và ông sẽ hành động vì người dân và đất nước chúng ta. Tôi có thể hỏi về Thủ tướng Netanyahu được không? Có một báo cáo từ truyền thông Israel cho rằng ông ấy sẽ có mặt tại đây hôm nay để gặp Tổng thống. Cô có thể xác nhận điều đó không? Ồ, tôi không tin Thủ tướng Netanyahu sẽ ở đây hôm nay. Theo tôi được biết thì không có cuộc gặp như vậy được lên lịch, trừ khi có điều gì đó diễn ra mà tôi chưa được cập nhật. Tuy nhiên, ông ấy đã bày tỏ mong muốn đến Washington và gặp Tổng thống, và chúng tôi đang sắp xếp ngày cho cuộc gặp đó. Nhưng hiện tại, hôm nay không phải là ngày đó. Mặc dù vậy, như bạn biết đấy, ở Nhà Trắng, điều gì cũng có thể xảy ra. Cứ tiếp tục đi. Cảm ơn Caroline. Tổng thống có ủng hộ điều khoản mới trong dự luật lớn khi khoản thuế mới sẽ làm tăng chi phí các dự án năng lượng gió và mặt trời hay không? Tôi hiểu bạn đang nhắc đến khoản thuế mới được đề xuất, có thể khiến chi phí của dự án gió và mặt trời tăng thêm. Cụ thể là tăng thêm khoảng 10-20% nếu khởi công sau năm nay. Một lần nữa, tôi sẽ không bình luận cụ thể về điều khoản đó, nhưng Tổng thống chắc chắn sẽ có phát biểu trực tiếp. Đây là một phần của tiến trình lập pháp đang diễn ra. Tổng thống vẫn đang làm việc chặt chẽ với lãnh đạo Thượng viện và Hạ viện để đưa dự luật này lên bàn làm việc của mình. Tổng thống có yêu cầu điều khoản đó vì áp lực từ Liên đoàn Xây dựng Quốc gia khi họ so sánh nó với việc chấm dứt dự án đường ống Keystone XL. Ông ấy có lo ngại về điều đó không? Tổng thống đã đề cập đến vấn đề này trong cuộc phỏng vấn hôm qua. Ông nói rằng ông hiểu các nhà lập pháp muốn bảo vệ việc làm tại địa phương và trong khu vực bầu cử của họ. Vì vậy, ông hiểu lý do cả hai phía, những người phản đối và ủng hộ điều khoản này. Đây là một quá trình thảo luận, cân nhắc kỹ lưỡng và Tổng thống đang tích cực tham gia vào quá trình đó. Xin mời tiếp tục. Cảm ơn Caroline. Chúng tôi đã nghe các quan chức Nhà Trắng nói trong nhiều tuần qua cho rằng Tổng thống sắp đạt được các thỏa thuận thương mại với một số quốc gia. Vậy hiện có thông tin cập nhật nào không? Quốc gia nào sẽ đạt được thỏa thuận vào ngày 9 và khi nào sẽ có thông báo chính thức? Tôi sẽ để Tổng thống và nhóm thương mại của ông ấy trực tiếp công bố thông tin. Cô có thể phản hồi về ước tính của CBO cho rằng dự luật của Thượng viện sẽ làm tăng thâm hụt gần 3,3 ngàn tỷ đô la không? Vâng, đây là một trong những đạo luật có tính bảo thủ tài chính cao nhất từng được thông qua tại Điện Capitol. Dự luật này bao gồm 2.000 tỷ đô la tiết kiệm bắt buộc. Và không chỉ vậy, nó còn được kỳ vọng sẽ thúc đẩy nền kinh tế. Hội đồng Cố vấn Kinh tế đã phân tích và cho thấy dự luật sẽ tạo ra 4,1 ngàn tỷ đô la tăng trưởng kinh tế, đồng thời giảm thuế và giúp người dân Mỹ giữ lại nhiều tiền hơn trong túi. Đó là lý do Tổng thống muốn dự luật này được thông qua. Hiện ông ấy đang rất bận rộn gọi điện thoại và thực hiện những bước đi cần thiết để biến điều đó thành hiện thực. Vậy nhé, cảm ơn mọi người. Chúng ta sẽ gặp lại ở Florida.